Menu reader. Off. Press space bar to toggle. À chết, quên. Nãy tôi vẫn để cái mic hôm qua, bảo sao. Lô anh em nhé, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Bảo sao nãy không thấy tiếng, nhưng mà tại sao nó cứ nhảy sang màn hình 2 của tôi đấy. Điên đấy nhở. Con game này nó bị bủ lờ mau à? Từ từ anh em ạ, chắc là đợi tôi vào cái setting, tôi ném nó lại về màn hình 1 xem nào. Menu reader. Nhảy sang màn hình 2 này thì press space bar to thì ai mà toggle. chơi nổi. Anh em đợi chút, tôi xem cái màn hình của nó đâu cái. Nãy tôi vẫn mở được ở màn hình 1, sao bây giờ nó nhảy vậy sang màn hình 2 nhỉ? Không hiểu kiểu gì. What? Lỗi mẹ gì ta? Thôi từ từ, để tôi chỉnh lại đấy. Ít nhất là cũng phải quay được cái màn hình 2 cho anh em. Đấy. Được chưa, được chưa? Anh em xem bình thường chưa? Con này đẹp này, để không cam cho anh em xem cho đẹp.
Con này đẹp này, để không cam xem cho được rõ anh em ạ. Đây, khi vào con này là chúng ta đang có một cái gọi là kiểu ký đây. Kiểu như là ký ấy đấy, ký kiểu giấy nhập học ấy, như kiểu giấy nhập học anh em ạ. Mấy con này tự nhiên nó nhảy sang màn hình 2 của tôi, hơi cay nha. Là tôi lại phải quay đầu lại để tôi ấy, để tôi chơi. Không sao, khó khăn thì chúng ta cũng khắc phục cùng nhau, không việc gì vì khổ. Mặc dù cũng có khổ hơn đấy. Bây giờ tôi phải quay ra để tôi chơi các bạn. Rồi, start game thôi. Ép à? Sao lại ép? Thế tay cầm của tôi đâu? Ở đây. Game này là game của Harry Potter ấy các bạn. Game này là một con game đang rất là hot theo kiểu Harry Potter. Đấy, anh em thấy không? Chất lượng đấy. Lô gai port nhé. Quả đầu cắt moi à? Quả đầu thì cắt moi để chất đấy. Đấy, trông đầu cắt moi cũng chất phết đấy. Lô vanilla nhé, logo. Anh em muốn chọn nữ hay chọn nam? Chắc là chọn nữ đi nhỉ, thằng này trông đẹp trai đấy. Chọn nam đi. Nay tập làm phù thủy. Sợ chơi gái. Trên nam. Nhưng mà nữ có con nào xinh xinh không? Đây còn phải hỏi. Đây là nam hay nữ đây? Mày mặc váy và thật đéo nào? Thằng này đẹp trai này anh em. Đi cua các em. 2 năm nữa được làm phù thủy riu rồi anh cả. Thầy mấy ông custom đẹp lắm á. Tôi thì chịu chết, lấy yếu nó biết đâu mà custom. Thôi nhanh còn vào game. Thôi lấy thằng này đi anh em ạ. Đẹp trai. 2 bằng CT nha, 2 Việt Anh. Nữ đê. Ôi dồi ôi mẹ. Ông nào cũng thích tôi chọn nữ thôi mẹ. Em này à? Nữ xấu thế. Mẹ lại kêu body Samsung của mẹ. Nữ chả em nào đẹp cả. Nam thì còn có một thằng nam thần. Em này cũng được nhưng mà tôi thích tóc dài hơn. Thôi lấy nam anh em ạ. Bọn nữ ở trong này xấu đó. Ui, thằng này trông vậy giống gì nhỉ? Giống thanh niên cái gì nhỉ? Lisandro Martinez của MU đấy. Sợ miễn nữ là được. Nếu mà nữ thì chắc chỉ có em này này. Tôi thấy em này là cũng khá là được. Nữ con này xấu thế để. Nữ con này không có em nào trông xinh à? Nữ nữa không ổn. Nữ trông già thế. Biết chỉnh đâu mà chỉnh. Rồi ôi mẹ. Ôi sao mặt trông mẹ nói thế này. Em này còn có cái nốt ruồi ở má nữa ạ mẹ. Thế khó lắm.
Nhanh còn like mẹ, yếu ai để ngồi đợi chỉ để tạo nhân vật để chết. À đúng rồi. Lấy lại ấy đi làm Harry Potter ấy các bạn. Thôi lấy thằng này đi. Lấy thằng này xong rồi cho cái hình sét ở trên đầu. Ố, không có sét à? Mặt nó sáng ra hay sao ấy? Trông đẹp trai đây cơ mà. Nữ xấu lắm, mẹ tạo từ đầu xấu lắm. Thôi lấy nam anh em ạ. Nam mẹ như tài tử điện ảnh. Mẹ game này mẹ ấy à? Game này mẹ chơi bẩn à? Tôi sẽ kiện game này cho vậy. Game thế là đéo được. Đéo ai toàn cho nữ nam đẹp hơn nữ. Mặt có sẹo nó mới giống Harry Potter. Vậy tôi sẽ kiện cái game này. Úi dồi ôi, mặt này men quá. Tommy Xiaomi anh em bạn mẹ. Tommy Xiaomi. Đấy, che khuyết điểm ngay. Thôi lấy Tommy Xiaomi đây các bạn. Tommy Xiaomi trông được đấy. Thôi, tôi thấy quả tóc này được này. Quả tóc này đẹp trai đấy. Tommy Xiaomi ấy các bạn. Thôi tôi lấy Tommy Xiaomi đi. Rồi thôi vào nhanh. Nhanh còn chơi vậy. Cái gì đây? A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. What? Đây là giọng nữ mà. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. Có cả cái gì đây? Có chọn phù thủy rồi ai chọn Wick. Thôi độ khó bình thường thôi. Thôi để tôi ghi à đúng không nhỉ? Cái này là first name hay last name đấy? Last name, thôi lấy last name. Trời, bọn nó toàn gọi nhau bằng họ. Sao lại giọng hai? Một cái này chắc là tôi để Kotaro thôi. Không thể đéo nào tí nó cũng gọi Kotaro không thôi. Đấy, thế là được rồi. Để này kệ nó, cho nó lặp lại cũng được. Mẹ giọng hai gay lắm mẹ. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Mẹ cái như kiểu nghe như kiểu Sota mẹ cái bạn. Ở đây lại không có em nào. Em này thì lại không ăn thua. À ghi Harry Potter đây à? Ghi Harry Potter đi kìa. Harry Potter thì Harry Potter. Tommy Xiaomi luôn. Harry Potter. Tommy Xiaomi được nghe mà tôi thấy giống vãi cứt. Để Tommy Xiaomi đi. Cái gì? Dormitory Wick ngủ chung ký túc xá nữa. Harry Kane. Harry Potter đi. Potter. Đấy. Thế này được rồi. Harry Potter. Đẹp dai. Thôi, dô thôi. Đây là Wick thì được cái gì? Harry mắc gai mẹ. Anh em bẩn thật đấy mẹ. Thôi để này thôi. Chắc là phù thủy thôi, không ai chơi Wick. Thật không đây?
Wick được ngủ với gái ạ. Múc. Rồi. Đấy, tôi nhập học rồi anh em ạ. It appears we are almost ready to depart. À, nó bảo chúng ta đi đây. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, đũa I'm phép quite sure đây I've em ạ. never seen anyone take so quickly Nó to a đang second-hand dặn wand. chúng ta You'll be a force to kiểu be về reckoned with chuẩn when bị you những get cái your gì để own. đến trường ấy. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Ui, ông nào bay vậy ra kìa? Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. Nghe vẻ nó It's đang been hướng much dẫn too chúng ta là long. When I received your owl, I must say phải Best đến nhập not học đấy. speak here, Eleazar. Of Là course. không nói đến đây. Why don't we speak en route Đấy. to Hogwarts? Bắt đầu We đến have a đến start đến of term tìm feast cái and a đường vào cái sorting Hogwarts. ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Đi đâu, đi đâu, đi đâu. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Lên đâu chú, lên đâu chú. Ô, what? Nó rút cái mẹ gì được kéo xe đấy. Ui, bay mẹ luôn đấy các bạn. Ủa ai đây? Ui, ui có cái gì ấy anh em ơi? Con gì ấy? Có sao ở bên cái màn kia nó giật thế nhỉ? Bên tôi không hiểu sao, chắc là khả năng là do ấy rồi. Anh em xem có bị giật không? Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. À, một học sinh mới. Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills ôi, for như 4 là years đang now, 165 the set headmaster hay sao asked if I ấy? could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. Này phải đợi một tí để ra it được was cái your wife, hết cái đoạn nói chuyện này tôi mới ấy được. who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is Bên tôi powerful rất là indeed. mượt nhưng mà không hiểu sao It bên anh em looks lại like lắc nhỉ? goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I.
Merlin's beard. How did you... Wait! We do... Hang on! Ui, nãy hình như là tôi để hai cái quay màn hình nó bị lag. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Ui, hình như là nãy tôi để hai cái quay màn hình là nó bị lag. Tại vì nó bị quá tải cái bộ nhớ mẹ gì. Khả năng là tôi sẽ tắt đi, tôi bật lại để cho anh em xem từ đầu. Xem này nó không được trọn vẹn. Đoạn nãy tôi cũng tìm cách khắc phục cho anh em là tôi cũng bị ấy. Tôi cũng bị không kịp xem. Rồi, tôi sẽ tắt con game này đi, tôi bật lại để chúng ta xem lại. Nãy tôi không để ý là tôi để hai cái cửa sổ liền, là hai cái cửa sổ quay màn hình là cái OBS nó ghi là quá tải bộ nhớ hay cái gì ấy. Rồi, tôi sẽ tắt tạm đi đã, anh em đợi một tí. Xem lại đi. Thật chứ xem này, đoạn nãy hay thế mà chúng ta không được xem, phí lắm. Tôi cũng muốn cho anh em xem cho nó đẹp. Mất có vài phút thôi. Ai ngờ nó thế. Miễn anh em vui. Nói chung là xem này phục vụ anh em chúng ta cùng biết với nhau. Lần đầu tôi stream con này nên là tôi cũng không rõ là nó đòi cái gì. Tại vì đáng ra nó không bị thế đâu. Tại vì thường nó ở cái màn hình 1 ấy. Thường cái con này nó gì nhỉ? Nó ở cái màn hình 1 đấy anh em ạ. Thường con này nó ở cái màn hình 1 thì tôi kiểm soát nó rất là dễ. Đây. Rồi chọn delete đi. Cũng đã được cái gì đâu mà thế. Rồi, chơi để anh em cùng vui với nhau. Một 144 mượt là 3D ơi. Này cho nó đỡ mấy cái tảng nhang trên mặt nó đi, trông cho nó nét. Rồi, Potco. Rồi, xem lại cái này chuẩn rồi đấy.
Nãy để quay hai cái màn hình liền mẹ, thế là nó It quá tải appears we are kia. almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so Mất có quickly vài to a phút thôi nên là second-hand không sao. wand. Miễn You'll trải be nghiệm forced chúng to ta be phải tốt reckoned nhất with anh when em you ạ. get your own. Mấy cái kia kệ nó Thank đi. you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Đây, bắt đầu đoạn này để đọc đấy. Đây này làm gì có con gì đâu anh em. Sao anh em kêu là con mã éo nào? Đoạn này làm gì có mã nào đâu. Mẹ nó dùng, nó bay mẹ trên không luôn anh em ạ. Đéo hiểu kiểu gì. Nó bay mẹ trên không luôn. Ơ kìa, sao vẫn lag thế? Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Hang on!
You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes. Powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is it... Ơ mẹ, thế từ nãy bị mất tiếng à? Mẹ, ấn mẹ vào cái gì rồi? Đệt. Hiểu kiểu gì à? Mẹ, nãy tôi tắt mấy cái phần mềm không dùng là tắt mẹ vào mic rồi. Mẹ, thế mà ra là từ nãy đến giờ tôi không nói gì à?
Mẹ bảo sao mẹ, anh em kêu là tôi không dịch cái gì cả mẹ. Rồi, nói chung là từ nãy đến giờ nhá, là ông này ông nhận được cái bức thư từ cái con cú gửi từ cái bà mẹ hay sao, tức là Miriam, đến cho đến cho ông ý. Và trước đấy là cái bức thư đấy là trước khi bà ấy chết. Và thằng George cũng thế, ông bảo là không thể nào mà có một cái con chim, con rồng nó tấn công mọi người ở trên không như thế được. Đấy. Thế nên là ông bảo là chắc chắn là phải có một cái nguyên do gì đó mà bây giờ chúng ta sẽ phải điều tra. Và ông đang bảo là khả năng nó ở cái đảo đằng trước ấy. Anh em nãy thấy có một cái bờ kè hay là một cái như kiểu ngọn hải đăng, cái mẹ gì rất là xa ở bên kia. Đấy. Thì bây giờ chúng ta phải đi ra cái chỗ đấy. Anh em hiểu không? Đấy, bây giờ đi ra chỗ đấy xong, bây giờ chúng ta đi ra đấy thì ông bảo là hãy chú ý ở trên đường có những cái phép thuật cổ đại, hoặc là những cái phép thuật gì đó nó sẽ ẩn giấu ở đây, nên phải tìm hiểu để xem. Phải bảo sao Stronghold of that ancient magic. ảo ma. I don't know where she came into possession of the portkey, Phải bảo sao mình cứ nói với but anh I em không nghe am thấy. certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Ui, từ anh ơi, ngã xuống đấy. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Này. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Will là cái gì nhỉ? Đây bắt đầu nghe vẻ ông bảo là kiểu như là It's not cold enough mày... here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Ông bảo Let's see mọi some cái of pháp thuật that thì one đều work ấy. you were practicing. Focus Nghe vẻ on là the bây giờ ông center. đang bắt đầu dạy chúng ta dùng phép đây. RT à? Đánh vào à? Úi dồi ôi, chất lượng hết nhỉ. Excellent. Đấy, nói chung là ông ấy dạy chúng ta cách để ấy đấy. Ông dạy chúng ta cách để sử dụng phép thuật. That was a bit rougher than I'd expected. Đánh đâu? À. Úi dồi ôi. Mẹ đúng mẹ vẩy phép. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Hình như là ông bảo là nếu mà tôi dùng phép này càng nhiều thì tôi càng được kiểu thành thạo à, đúng không? Vận dụng. Hình như ông bảo là nãy ông bảo tôi là dùng càng nhiều phép thì càng thành thạo à. Trèo lên. Mẹ, phù thủy này không tự bay à? Phép này xịn thế nhỉ? Cái gì ấy? Thế này có đồ à? Lừa à? Được 40 tiền sao? We're close now. It's just ahead. Ông bảo là đến gần chỗ đấy rồi, ngay trước mặt thôi. Đây này, chính là cái chỗ này trông như một cái điện thờ ấy em. Steady yourself. Ui, Reparo. Reparo à? Repair chắc là sửa chữa. Chém cho những cái từ Reparo. Ê già mày. Ủa, con này đẹp thật đấy các bạn. Con này vừa đẹp vừa xịn. Phép đẹp không? Ui đi kìa. Đẹp không? Đúng game 2023 khác. Xịn so vãi cướp. Almost there. Đến đây rồi. Đánh cho vài phát. Ui, đánh ghê nhỉ.
Why would someone have built this here? I Ai lại suspect xây they lên cái valued chỗ their này đây? privacy. That portkey led us here for a reason. Cái Let's have portkey a look around dẫn for chúng ta đến anything đây that seems vì một cái lý out do of nào đấy. place. Khả năng là cái portkey nó dẫn chúng ta đến đây để tìm cái bí mật gì đấy. Gì đây? Medium map show you surrounding. À. Rồi. Đây là cái nhiệm vụ của chúng ta là tìm cái lối để vào cái trường Hogwarts. Giáo sư Pick, không biết đọc cái này thế nào. Pick nhé. Và tôi đến cái di chuyển đến cái chỗ này thì cái portkey nó dẫn chúng ta đến cái vực đá ở đoạn này này. Rồi, bây giờ là chúng ta sẽ phải tìm cái bí ẩn ở cái nơi này để ấy. Tìm cái bí ẩn ở cái nơi này để tìm lối vào. Nghe vẻ là giải đố rồi. Cái bắn này không tốn mana. Bắn nó heo rác này, bắn nó không ở đây. Professor, it's a mural of some kind. Mural. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Hình như là mấy cái chữ ở đây sao anh em ạ? Ấn map nào đấy? Đây cái điểm của chúng ta cần đến ngay trước mặt thôi. Điểm chúng ta cần đến ngay trước mặt thôi, nghe vẻ như là phải cần đấy đấy. Giải đố à? Đánh vào đây à? Hay là đi sang bên cạnh? Ở đây có cái gì đây? Professor, this statue... This may have been his home. Ông bảo cái tượng này giống như ở nhà. Ô, ở đằng sau này có cái gì đây anh em? That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Phước Thịnh hôm nay là Professor giờ Finn. đổi nát à? Ô, gương à? Phải đợi ông này đi đến đây em. How odd. Why would Lạ someone nhỉ? have conjured that enchanted stone here? Tại sao lại And tạo how's một there cái a room behind ấy ở đây? What Tạo một room? cái kiểu tường. I don't see anything. Cái There's tường that ấy. glow again. Like the glow on the portkey container. Ô đây này, lại cái hình này này, lại cái hình giống như lúc trước này. What in Merlin's name? Godric's heart. Ui, Where are we? I don't believe it. ô, ấn vào phát mọi người dịch chuyển rồi anh em ạ. Có ai ngủ ở đây à? Ôi thằng ấy đây. Hello? It's me. Ai ngủ đấy? Goblin Banker. Trao lên. Ui. Nhìn mặt nó bựa để. Không thể nào. Just a moment. Ooh. Tôi bảo ông này thấp đấy.
Welcome to Gringotts Wizarding Bank. À, đây là ngân hàng Vault number gì 12, bank ấy. I presume. Precisely. The key? À, chìa khóa à? Nó là chìa Your khóa. wife's portkey. Oh, yes, of course. Đây, chìa khóa đây. À, nghe vẻ nó dẫn chúng ta đến đây để lấy This đồ way, của then. bố mẹ thằng này hay sao ấy. Stay close. After you. Nghe vẻ là nó cho chúng ta đến đây để ấy đấy. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Đây, lấy cái chìa khóa đấy, tôi nghĩ là thằng này như kiểu là người mở ngân hàng ấy. Nó sẽ đưa chúng ta đến cái ấy. Đến cái chỗ How many vaults are there? Ui, Hundreds. What a seat there, In give up. fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a ảo breath. ma thật sự là vậy. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experience the Nó như thief's kiểu nó đang downfall giới thiệu before, về have you? cái việc ở dưới này nó có một cái These are the của này lower ấy. vaults that we're passing Ở dưới now. How ngân deep are hàng. we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Cái này nó đang giới thiệu về cái ngân hàng này, kiểu với các cái tầng ngân hàng ấy. Xịn. Vault number. À, Vault 12. Momentous day. Vâu 12. On your way. À, nó bảo nó dẫn chúng ta vào đây. Như kiểu thằng này là thằng dẫn đường ấy. Ui, thằng kia nó cũng đi một bên anh em. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Đến đâu đây? Đây anh em vẻ đây là tầng 12. Here we are. Đấy. Ủa vậy chưa gì nó có cái tiếng như tiếng Harry Potter này. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. À, không ai đến cái hầm này cho đến ngày hôm nay. Ủa, thích à? Vault 12. Thank you for your help. Đấy, hóa ra là cái chìa khóa này là để mở cái hầm ở cái ngân hàng này anh em ạ. À, từ. Trước khi ấy thì tôi cũng phải vậy ra. Được tiền à? Được tiền. What do you suppose we should be looking for? Chúng I'm ta not đang sure. tìm cái gì vậy? Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Ôi, tôi xong. Vậy nó bảo là nhiệm vụ của nó là đưa mọi người đến đây và đóng cái cửa. Kiểu gì bị chơi thế That với was tên nào? certainly unexpected. Thế thì hết đường ra. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Một cái phép Yes, gọi là a Revelio. revealing charm. No time like the present.
Let's see what we're missing, shall we? Revelio, tôi nghĩ Ready là... your wand cái and gì ấy? focus. What? Ủa, cái gì ấy? À, ấn thật nhanh đến đấy à? Ủa? Ủa, tôi vẫn... Đừng mà tôi phải vẽ nhé. Ui, khó. Tôi thì nhầm kho 12 quên. Kho, vào là kho bãi gì đấy. Hầm cũng được. Ui, đây này bẻ khó đấy. Mê giả lập là vùng thủy. Mê. Đây ấn khó thế nhỉ? Cái tay phải dẻo anh em ạ. Ui. Ui rồi. Mẹ, giờ lại phải kể cả đá. Mẹ. Revelio. Úi dồi ôi. There, I saw something. À, Move a bit ở closer đây and cháu try thấy cái gì again. đó. Đi đến gần đó và thử lần nữa xem nào. Có đồ gì không? Rung lắc kinh thế. Phép béo rung lắc, mẹ cái tay cầm của tôi là rung như cái máy rung ấy kìa. A door. Ui. Well, that's a start. Có một cái cửa There's that đấy. symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Rồi, nó bảo tôi mở cái cửa. Rồi, để cháu thôi. Mấy cái này cháu mở được. Ô, Lumos. Lumos. This is no Lumos ordinary chắc là vault. like nhưng mà I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, đây earn không our còn là way một cái out? hầm Do you think this is some nguyên sort bản of nữa mà nó test? trở thành cái miệng gì I như kiểu do. một khu vực để chúng ta But to what kiểm end I tra can't chúng ta. say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Máy zoom. Anh em nào mà đã từng chơi tay cầm rồi thì biết là nó sẽ zoom như thế nào. Mẹ nó zoom kinh lắm. Nó zoom khéo phải bằng với cái máy đấy anh em ạ. I see something up ahead. What is it? Cháu thấy có cái gì đó ở That trước. glow again, but on the floor. Ôi chứ chỉ có một mình thằng này nhìn được anh em ạ. Mấy người khác không nhìn được á. Thằng này như kiểu có năng lượng đặc biệt ấy. Revelio. Lumos! What happened? Ui, có người dưới When I này. moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Một cái tượng á. What statue? Tượng hay là người bị đóng băng I chết? see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. À, nghĩa là nó nhìn thấy cái tượng và cái tượng đấy kiểu nó phản chiếu xuống dưới cái sàn. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, Logan. but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Cái gì? Lại dạy tôi dùng phép à? Mẹ. Tuổi gì? Bây giờ tôi học được cơ chế rồi. Game này mua ở đâu á? Steam mấy game nhé. Steam hoặc là PS5 đến PS4 có hay sao ấy. Hâu RT Tab Y à? Lumos. Lumo. Well done. Ai da? À. Now the RT reflection's để turning tạo cái towards này. me.
does follow the light. Like nào? Ui! Ui! Ui, gì ấy? Ui! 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 Look out! Potato! Accio! Descendo! Levioso! Ui! Deposo! Ui, ông phải xịn đấy! Ui, nữa! Expulso! Descendo! Ui! Levioso! Nhảy, nhảy! Potato! Ui! Deposo! Confringo! Ui! Potato! À! Rồi trước khi địch đánh vào là tôi phải ấn Y. Expulso! Confringo! Descendo! Ui! Nhanh đấy, nhanh lắm anh em. Defender! Levioso! Confringo! Deposo! Potato! Levioso! Ê! Expulso! Confringo! Biết chưa? Stay close! Ở đây, con đứng cạnh thầy đây. Ủa thầy đâu rồi? Lumos. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Tôi đang đi đâu thế này? What's happening? Chuyện gì The đã xảy ra wisps vậy? of magic seem to be leading. Lại That's ra where đây they're à? leading me. That glow again. Ui lại nữa. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Ui gì ấy? Nó có cái gì anh em? I need to align these statues with them. It seems I have no choice. I'm going to have to Đây à? fight my way out of here. Revelio. Lumos. Đây thế này à? Ui! Potato. À! À! Láo à? Rồi vậy phù thủy báo láo à? Gì ấy? Cái gì? Giữ y để stun enemy à? Enemy bị stun thì nó sẽ bị ấy hơn anh em ạ. Con chéo rồi. Mấy thằng kia đánh vào thằng này tôi phải chịu đạn. Stupid one. Lumos. Lumos. Potato. Stupid one. Đấy. Thằng kia đánh vào thằng này cũng phải chịu đạn. Nếu hiểu kiểu gì đen. Nè. Chuyển nhanh con. Potato.
Trên tay cầm ấn nút khá là dễ anh em ạ. Còn ấn nút này để chạy à? Cây gì ấy? Ui, cổng gì ấy anh em ạ? Nước à? Có cái gì ấy? Lọ gì ấy anh em ạ? Ai kia? Ông ấy đây. There you are. Cháu đây rồi. How did you? Tại sao cháu lại đến được đây vậy? What is Nơi này this là place? nơi này là nơi nào? But I found this floating above that Cháu basin. không biết nhưng mà cái này nó That is no mere basin. Kiểu nó ở giữa ấy. That is a pensive for viewing memories. Pensive à? Cái này là nơi để nhìn thấy ký ức anh em ạ. I wonder. Ta tự hỏi. Đổ vào à? Cắm mắt đúng không? Cắm mắt đúng không? Follow my lead. À, theo chỉ dẫn của ta. Ui, ui giống tại, ui rồi ôi, chơi đé rồi. Ô ông ấy này, ông này trong phim hình như là thầy Ganador cái gì nhỉ? Thầy gì để thầy gì già dâu dài ấy. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Đây là Your cái phép ability thuật to cổ see what mà others cannot chỉ will tôi có not thể be tạo được. enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Cái đoạn kia nó nói cái gì dài vậy không kịp đọc. Ui, ông ấy lấy ký ức rồi, lấy ký ức để vào này. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Vậy nó không thể Traces nhìn thấy of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Cái magic magic ở đây là toàn magic cổ đại ấy em. Died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Ai đấy? Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in there. Ui, nhìn mặt thằng này ác ấy. I was right. Ta đã đúng. Ranrock. Ranrock à? Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? Thằng này nghe vẻ nó lại No đến để nó need làm for gì đấy. that. Just give me whatever it is you found here, and we can let bygones be bygones. Nó bảo nó bắt phải đưa cho những cái gì mà tôi đã tìm thấy ở đây ạ. They have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. I have no patience for traitors. Now,
Nó bảo Where nó kiểu were nó không we? nhận nhượng với kẻ phản bội. I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ui, đánh nhau. Nó đã lấy tôi ra để uy hiếp ông già anh em. Láo vãi. Ui, cái này sập à? Ui, mày xong rồi. Ồ. Mẹ, nó vẫn đánh được. Đi, chạy đi. Ô kìa. Ông ơi, chú ơi. I know a way out. Cháu biết là... Professor! Thằng này nó bảo cháu biết cái cách để thoát ở đây. Đi theo đi. Ui. Vãi. Đúng lúc ấy kìa. May mà có tôi vậy. Are you all right? Tôi như kiểu là Fine, sir. là hiểu được những cái I've never ma pháp seen cổ so của ta hồi powerful ấy. a goblin. Ta He chưa bao giờ seemed thấy con goblin nào mạnh Totally như thế. unaffected by my magic. Where are we? Chúng ta đang đâu đây? It can't be. Không thể nào. Đừng bảo đến It seems Hogwarts those rồi who đấy. set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Tất cả những cái nơi này nó đều We ấy have a anh sorting đều- ceremony to get to. Hóa ra những cái chỗ này nó gắn về một khu. Hình như là đây là Hogwarts thật hay sao ấy. Đúng rồi. Đây này. Cái nơi này nó thông với Hogwarts đây nha. Đẹp vãi anh em ơi. Đẹp quá. Rồi, tôi chính là cái chìa khóa để mở được ra những cái văn tự cổ ngày xưa mà mấy ông ý làm, mà mấy cái nhà đại pháp sư làm anh em ạ. Cái gì? Tí chọn nhà, D chọn Slytherin, Gryffindor. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. Ở trong game, ở trong I'm no tôi expert, xem but Harry Potter không that seems more Ôi, ông bị appropriate. biến cho tôi thành Now. đồ ở trong học viện rồi. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. Bây giờ phải They gặp need to know hiệu what trưởng. happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ông bảo là giữ bí Ready mật for the sorting những cái ceremony? gì mà chúng ta đã thấy. Ông ấy sẽ nói cái chuyện của Miriam với cả về cái Ranrock, về cái thằng vừa xong, cái thằng Goblin vừa xong cho hiệu trưởng. Ô mà trong phim là tôi là nhà nào đấy? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Headmaster là ai? Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony is Headmaster over. là gì? There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this Nó đang evening. trách cứ về cái việc là đến muộn đấy, với cả muộn chỉ vì một con mấy con Goblin. Ôi, nhà rộng thế.
cái thằng đeo kính kia giống Harry Potter đấy. One more to be sorted. Rồi nó bảo là một người nữa sẽ được sắp xếp ở các chọn nhà đây. Have a seat. Nhà nào? Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? Người lớn hơn những người khác. You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Ui, làm để chọn. Vậy bây giờ phải trả lời câu của nó. Tôi không thể đợi cho cái việc là bắt đầu lớp học. Tôi không thể đợi cho việc là kiểu khám phá. Game này mà 3 tập làm sao mà game này tôi nghĩ phải chục tập là ít. Chọn cái nào bây giờ anh em? Tôi thì tôi cần có cái khám phá cái lớp đâu. Khả năng là tôi chọn cái tôi muốn khám phá anh em. Tôi chọn khám phá đi. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. Không biết nó mò được cái gì trong đầu tôi. A certain sense of what is it? Vậy là chọn bây giờ vậy nó bắt tôi phải nghĩ cái gì đây? Đa ring này là ấy à? Cái loyalty kia là trung thành. Game này có chổi bay đấy, game này chắc chắn có chổi bay. Chọn cái 2 á. Curiosity là cái gì nhỉ? Mạo hiểm à? Từ search thử xem nào. Hiếu kỳ anh em ạ, hiếu kỳ. Cái đầu tiên là táo bạo. Cái cuối cùng là tham vọng. Chắc là hiếu kỳ thôi. Tôi thì tôi là dạng tò mò. Cái đầu tiên là ấy. Chắc là lấy cái hiếu kỳ đi. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever Ngươi là một người thông minh đấy. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Không gì ấy? Ravenclaw á? Nó nhét mẹ tôi vào cái nhà nào đấy? Kiến thức được biết là đây, được kiểu cái nhà Ravenclaw này là cái nhà mà rất là thông minh, sáng tạo, với cả nói chung là kiểu cái nhà này chuyên là khám phá các thứ ấy. Vậy chọn nhà nào? Nó cho tôi chọn nhà khác này game. Nó cho tôi chọn nhà khác. Harry Potter ở Gryffindor à? Hay là cái gì vậy? Bật nhạc Jack Sparrow chơi game Harry Potter à? Cái trong phim là thằng kia nó ở nhà gì được? Nhà Ravenclaw á. Trong game là thằng kia là nhà Gryffindor hay nhà gì ấy? Hợp với AD đó.
Gryffindor á. Cứ cốt truyện phim mà triển để chơi cho nó hay. Thế nên chọn Gryffindor đây anh em ạ. Slytherin. Nhà này là nhà trưng cầu sức mạnh này. Nhà này là cái nhà Slytherin này là nhà chuyên môn kiểu thiên về sức mạnh. Nhà này rất là khỏe về sức mạnh. Nhà này thì được biết đến cái là về cái lòng trung thành và làm việc chăm chỉ. Gryffindor. Nhà này ghe cục xúc này. Hôm nay cũng có 3 like cũng được. Chơi theo cốt truyện game để được không nhỉ? Ai cũng chọn Gryffindor chán này. Hay thử làm người xấu này. Cái thằng bạn cục xúc màu vàng vàng của nó ở nhà này hay là nhà khác? Nhưng mà công nhận là chơi này mà thôi. Theo Slytherin đi nhỉ. Tôi cũng thấy cái này có ấy đấy. Slytherin đi. Ravenclaw. Lấy cái này cho nó có nhiều sức mạnh. Trưng cầu sức mạnh mà. Tôi cũng thấy thích cái nhà rắn rắn này đấy. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Đúng rồi, lâu mới không làm thử kể phản diện đây mà. Múc luôn nhà này đi. You belong in Slytherin. Ê. Rồi. Ui. Người tôi xanh này. Bạn bè tôi đây à. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Cái gì bị hủy đấy? Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Lớp học sẽ bắt đầu vào ngày mai. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Nói chung là phải chuẩn bị đầy đủ mọi thứ trước khi lớp học ngày mai bắt đầu đấy, không là ăn đòn đấy. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley. Would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Rồi, ông này bảo dẫn các học sinh về phòng đấy. I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Headmistress là nghĩa là như kiểu trưởng của một nhà, hay như là bà này là trưởng nhà của tôi sao? It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Đi vào đấy và nói đúng cái mật khẩu. Aspiration. Aspiration. Con rắn đấy các bạn. Thế nhà khác thì là chim bay bướm lượn này. Well done. Tốt lắm. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Ta mong con sẽ có một đêm tuyệt vời ở Hogwarts. Hẹn gặp lại con vào ngày mai. Ngủ ngon con nhé. Sáng sớm đến rồi. Game đẹp ấy.
Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Mọi người nghe vẻ đã đi ra kia rồi đấy. Còn có mình tôi đây thôi. Hình như chúng ta ở phòng với nhiều người hay sao ấy. Gì ấy? Không được rửa mặt à? Cái gì đấy? Tắt đèn à? À, ăn táo anh em ạ. Trong phòng vẫn được dùng phép anh em ạ. Có mỗi nhà Ravenclaw phải trả lời câu đố, còn mấy nhà khác là đúng mật khẩu à? Úi dồi ôi mẹ. Mẹ nhà kia cục thế. Nhà kia phải trả lời câu hỏi ấy, cục gì? Vào đây ăn trộm được không? Đặt tên cho chiêu thức à? Vậy vào đây ăn trộm có bị sao không anh em? Chưa gì tôi đã vậy. Vào đây ăn trộm mẹ rồi. Đây là kiến thức. You'll make quite the portrait one day. I wouldn't want to be hung next to you. What? Cái gương này biết nói à? Ôi rồi. Mày gương biết nói em ạ. I suppose some introductions are in order. Nghe vẻ là đi gặp bạn đây. Must be kiểu làm thân đấy. Starting Hogwarts in your 5th year. Wonder where they're from. They're looking at it and like that cool man from the ministry. Well, I suppose. No. Sebastian Sallow. Can I help you? Tôi thể giúp gì cho cậu? Oh, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Cậu là người mới. Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Được cái vé vớt vào trường này hay sao ấy nhỉ? Right. Ôi, nhưng mà cũng kinh khủng chứ. Hôm qua vậy chả ăn đòn vậy tí à? Kể với nó không ta? Thôi kể đi. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Thôi đây, cậu đang đọc cái gì vậy? What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Thằng này học được cái phép từ mấy cái con gì ý. Nó học được phép từ mấy cái con kiểu như là kiểu linh hồn gì ấy. Xịn đấy. Nó không học không, nó biết được mấy cái phép đấy không cần để học nữa. Might want to think that again. It's about time Hogwarts put someone like Black in charge. Perhaps now we can stop all these. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Chơi cờ vua cực Told you. Tớ đã nói với cậu rồi, nghe vậy em này biết chơi cờ vua. You should have listened to me. I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary.
Skin con này là như kiểu cái gì rồng ấy. Cái gì rồng và là cái skin huyền thoại anh em ạ. Con này đúng về thiên tài rồi. Tớ ước là cậu ở đấy. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Nghe vẻ cậu nghe vẻ biết nhiều về cờ phù thủy nhỉ? Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Con này vậy thiên tài vậy rồi. Do you have a lot of time to fly during school? Đối với nó thì mấy cái đấy thì đơn giản. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Đi đứa tiếp theo này. Thằng nào đây? I think I heard one. Tớ nghĩ là tớ cũng nghe thấy bọn cá nói thôi. Doubt mermaids find us that interesting. Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Hôm qua nó đang I'd hỏi much về cái chuyện rather hôm have qua đấy. arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Rồi, ok, hỏi thì hỏi. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Nghe vẻ thằng này vào cái nhà Slytherin này là vì kiểu gia đình ấy. Nói chung là kiểu đời bố cũng vào đây ngày trước rồi. Đời con cũng theo nốt thôi mà nối nghiệp. Did that student say he thought he heard a mermaid? Mermaid là cái Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. I'm glad there's a Slytherin in charge of the school, willing to make the hard. Nghe về đến giờ học rồi đấy. Hay là giáo viên sẽ ra này. Bây giờ chạy quanh xem có hò biết rồi không, mẹ vào bốc bắt họ phát. Nghe vẻ không có. Thôi, thì lại chạy ấy thôi. Lên thôi. Nó bảo tôi đi gặp Wesley. Cô Wesley. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success.
Rồi, nói chung là chúng ta là một cái trường hợp đặc biệt ở cái trường này. Khi mà đến vào năm vào đến sau mọi người ấy, để mà chúng ta không ấy lại, không bị bỏ rơi lại thì cô sẽ dạy kiểu dạy cho chúng ta một số cái kiến thức mà đấy. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Rồi, để cô ấy muốn là giúp chúng ta để chúng ta có thể cũng tốt nghiệp giống như mọi người bằng cái gì OVKL ấy. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Tốt nghiệp cái Walk with me and we shall put đấy. it to the test. Ok. This way. Cảm ơn cô. Đúng là cô của con. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio. Revelio là cái nút bên này. Revelio. Field Guide Challenge. Dùng cái đấy thì chúng ta sẽ cái gì? Field Guide Challenge là cách duy nhất giúp chúng ta tăng kinh nghiệm. Ok. Level 1. Cái gì 1% gì đây? Ở đây nó hiện phần trăm chúng ta đã dùng được cái đấy, đã ấy được cái này. Ui, nhiều ấy. Với mỗi cái challenge mà chúng ta hoàn thành ấy thì khi mà hoàn thành hết nó sẽ xuất hiện một cái gọi là critical upgrade, nghĩa là như kiểu là upgrade hàng xịn đấy. Cứ hiểu thế là được. Phần thưởng thì được nhận ở cái challenge menu. Nói chung là phải check ở đây thường xuyên để mà nhận cái phần thưởng mà chúng ta đã đạt được, đã mở khóa được ấy. Đấy, ok. Hiểu. Sao nữa cô? Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Bây giờ không cần mã này, đi vào nó tự cho, nó nhớ tôi à? Cái gì ấy? Thắp sáng à? Ui! Good timing. Dẫm chân kìa. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Central Hall. Đây là cái điểm dịch chuyển nhanh anh em ạ. Hay đấy. Dùng cái này nghe về chúng ta còn nhìn được cả
Đấy, right side là chúng ta còn nhìn được cả vào trong cái này cơ. Xịn để. À, tìm cái điểm dịch chuyển gọi là Library Annex. Đây, chỗ này. Cô Wesley đã mở khóa cho cậu cái Center Floor Flame. Ok. À, hóa ra là chúng ta có thể travel kiểu này. Đi đến đây là chúng ta ấn được travel anh ạ. Ảo ma phết. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Đến đây để hỏi cái này. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Thầy Ronan là người sẽ dạy ở cái lớp này. Lớp này thì có học về phép thuật đấy. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Rồi, cái lớp Dark Art, Defend Against the Dark Art này là dạy chúng ta cái vòng anh em nãy nhớ đánh cái bọn kia không? Cái lúc mà bọn nó lao và đánh tôi có tạo ra cái chiêu mẹ gì tôi không nhớ lắm, nhưng mà có một cái vòng đấy. Nếu mà chúng ta học cái lớp này thì chúng ta sẽ được tăng cái khả năng chống lại quỷ dữ hoặc là chống lại những cái đòn của bọn nó đánh vào nhờ những cái khiên đấy. Smell cái gì? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Rồi, cái cuối cùng cái Hogsmeade là cái đấy nó sẽ là cái nó gọi là shop đấy, nói thế thẳng mẹ ra là nó là một cái shop mua đồ, thế cho nó nhanh, cho nó dễ hiểu. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Khoan, mà lúc đầu tôi bảo với thầy kia là tôi giữ bí mật rồi. À đâu, hình như là bà đã bảo là bà ấy nói chung là mục tiêu của bà ấy thôi. We did take a bit of a detour on the way here.
Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Ôi trời ơi, anh mẹ mà Speak kia of the rồi. devil, Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Tôi nghĩ cái phát vừa xong, ui rồi, mẹ có chữ talk luôn. Thôi xong vậy rồi, ăn vả mõm rồi. Nhưng mà cái đoạn nãy là chỉ nói về cái việc bị tấn công bởi rồng thôi. Chứ đã bảo là có cái thằng Voldemort, có cái thằng Goblin đâu. Vậy thôi thầy đừng đánh em nữa. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Ông ấy hỏi. Con mẹ ông ấy biết rồi. Ông ấy biết nãy nói chuyện về cái đá đấy rồi. Mẹ tôi xong rồi. Con hy vọng là con đã không nói quá nhiều. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Đấy, tôi nói chuẩn mà thế. Đã lúc nãy chả đúng mà nay lúc nãy tôi có tiết lộ gì sâu đâu. Thầy bảo là nói chung là giữ cái mối quan hệ với kiểu his master là như kiểu là cái gì nhỉ? Là người đứng đầu một nhà ấy, là thầy cô đứng đầu một nhà ấy, là rất là quan trọng. Đấy, thế nên là tôi vừa hảo hữu vừa cho cô biết tôi là người trung thực, vừa không cho cô biết quá nhiều, được cả cô cả thầy. Đấy, lựa chọn nó quá là hợp lý đi mà. Anh em lại kêu được tôi chọn sai à mẹ. Cái gì đây? The Field Guide Map Show. À, ok, nếu mà chúng ta bị lạc ở trong cái lâu đài thì chúng ta có thể dùng cái Charm Compass là cái nút lên để hướng dẫn chúng ta đến cái chỗ đấy. Ok. À,
Một số cái lớp học ấy, một số cái chỗ này thì nó còn bị khóa bởi việc có cái phép đấy hay không. Thế nên là chúng ta muốn vào được cái lớp đấy thì chúng ta cũng phải trong một số trường hợp thì chúng ta cần phải có cái phép đấy thì nó mới được vào. Ok. Đấy, vào trong class thôi. Có cái phép trong này có phép ACO. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ông bảo là nói chung là học tốt đi con, vì mỗi cái phép nó đều là quan trọng để chúng ta có thể đỗ được cái bằng ao đấy, bằng cú đấy. Đây, đi theo con bướm này đây. Rẽ bên này. Đây, lớp học của chúng ta đây. Cái gì mà tự nhiên rú lên như con khỉ ấy. Thế nào cười kinh ấy. Lớp phòng chống ma thuật hắc ám đây. Có mèo ấy. Không biết rồi. Thời nào thì cũng phải vuốt hoàng thượng cái anh em ạ. Biết rồi. Vuốt cái nữa đi. Ollivander là cửa hàng bán cây đũa phượng hoàng cho Potter à? Nó sướng ấy em ạ. À đúng. Cái này nó quay lại. Đúng không? Tôi vừa thấy nó quay mà. Đây, lên trên. Cao thế. Không có thang máy à? Ở đây, lớp học này đây. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Về chỗ nhanh lên. Thầy đến bây giờ. Hôm nay chúng ta sẽ được học cái phép ACO. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan Cậu yet? là mới phải không? Thầy đến rồi. Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Có lô trên đây. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
Ông này nói chung là một giáo viên tự tin It phết. seems that we are in dire need of review. Everyone Giáo get viên này into quá tự pairs tin and rồi. take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Đi theo đôi vào để thực hiện như kiểu ném quyển sách qua nhau anh em ạ. Quá dễ luôn, ném cho nó. Acid Zero. Hút về anh em ạ. That is not bad. Cậu làm You tốt are đi. a swift learner. Con học nhanh I đấy. see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Thầy cho ra ngoài này luyện tập rồi. Ui, ui, ui. So why don't we have our newest student start us off? Rồi thầy muốn cho tôi luyện tập với mấy quả bóng ấy em ạ. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Accio. Very good. Stay focused. Lăn cái này còn phải đoán xem là đến lúc nào. Excellent control there. Oh. Splendid. Not to worry. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Watch this. There we go. Mẹ em này kinh ấy. Accio. Ồ, làm thao. That's it. Let us see this. Ui, con mẹ. Con kinh ấy được. That is how it's done. Mẹ nó giỏi không kém tôi nữa. Don't lose your composure. Mẹ cay thế. Con mẹ. Đến đây thì nó rơi à mẹ. Accio. Mẹ. Well done.
cay đéo chịu được à mẹ. Thua kìa. Let us make this a bit more interesting, shall we? À, tơn nữa. Ui, I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This This round settles it all. Here we go. Ui, em để được ý đây. Bây giờ tôi phải kéo cho nó bằng. There we go. Accio. Ui, mạnh quá. Happens to the best of us. Quả đến. Let us leave it. Ôi, hai quả này ăn điểm là xong. Ôi nhưng mà quả này đứng dịch ra đây đi, không kéo phát được đấy. I know everyone's watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Làm sao? Very good. Nó mà sạch quả này là xong. Được, thôi. Ui, quả này mà tôi ăn nút cái này là thắng này. That is how it's done. Not exactly your typical lesson, is it? Not cho that cái này I đi mind. đã. Đây, cơ hội đây rồi. Úi dồi, game là dễ. Win hơn 10 điểm. Được chưa? Úi dồi ôi. Tuổi gì? Very good, both of you. Well done. Tuổi gì? Non và xanh lắm. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Cái chỗ đấy như kiểu bay trên trời ấy sao ấy? This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Ouagadougou. Incredible. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou,
but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Đúng con ông cháu cha. Hàng con ông cháu cha xịn vãi. Dùng phép đéo cần đũa, bệ ảo ma. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Con này chắc cũng tốn nhiều sành cho người lồng đấy. Nhiều nhân vật này không phải. Nhưng mà chắc con này cũng đã thấm gì so với con Red Dead Redemption. Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Đấy, xong quét của thầy rồi. Học được cái phép mà khu gì đó. Úi rồi xịn đấy. Lumos. Revelio. Có cái gì ấy? Có cái gì vừa tinh vào đấy? Ô, có dương này anh em. Có dương anh em ạ. Đây, dùng xong phép ở tầng dưới có dương. Hello there. You're the new student, aren't you? Chào cậu. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Nó đang hỏi tôi là cái ngày đầu ở đây ok không? Học thế nào? Thì cũng không có điều cái thử thách ở bài học lắm. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Rồi. Nghe về anh con này lại cẩn thận, lại giống cái thằng tóc vàng ở trong Harry Potter cũng nên. Off on another adventure, are we? Cái gì ấy? Được cho phép vào đây à? Được tự ném phép vào đây này anh em. In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, Revelio. Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Lúc trước cô bảo làm nào để tháp bên này. I'm not telling lies, Pete. Lumos. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Right, it's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Sao mấy con mèo đây trông dị nhỉ? Peeves, you'll get us in trouble. Mèo đây như kiểu chơi đé, anh em ạ, mèo nó to thế. He says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Nhưng mà and you're both wrong. Nhưng mà làm nào để mở cái này? It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with. Đây. Tôi đứng ngay ở chỗ đấy thôi nhưng mà làm sao được? Ở đây còn nhìn được nhiều dạng hơn anh em ạ. Làm sao để mở cái này?
Không phải đánh vào anh em. À kìa. Cũng không phải phép này. Ô, lúc nãy cô ấy dạy tôi làm nào để mở cái gì? Hay là chưa đến lúc học phép ý? Cái gì đây? Gì đây? What? Roll. Lờ mao. Đây là cái gì? Không hiểu lắm. Anh em nào biết mở cái này sao? À đâu. Cái này tôi quen lắm đấy, trên Dark Souls. Trên Dark Souls hay gặp cái này lắm. Tôi chọn vào cái quét kia đã. Mẹ, làm nào để mở cái đấy nhỉ? Xuống nữa. Ui. Ui. Vào lớp này để học nữa à? Is that all you've got? Tất cả những gì cậu có. Ui rồi. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Thế mà bọn này nó dám phá láo thật. Đấy. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Chúng ta sẽ học một cái phép Levioso. Giúp a bà này sống. Levitation charm. Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Bây bắt đầu học phép này. Nhanh lên. Nhanh lên. Ủa, quá dễ vậy. Giỏi chưa? Thế tôi giỏi chưa? Levioso. Úi rồi nhấc luôn. Nhẹ tựa lông hồng. Now, let's try something a little larger. À, nào hãy thử một cái nặng hơn. Ui, bà bắt tôi nhấc cái gì kìa. Ui. À, nghe vẻ bà biết là tôi siêu đấy. Let us begin with the basic cast. Cái gì? RT. Tôi phải để cái phép đấy vào chứ.
RT à? RT rồi sao? See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Phải đánh vỡ cái giáp này xong rồi dùng cái phép kia. Levioso. Good. Now, the basic cast. Giờ sao? Ui, phép này xịn đấy. Levioso. Good. Well done. Ooh. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Nó bảo là muốn hai đợt Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Đánh nhau à? Lên luôn. Lên. This should be easy. You're good. How perceptive. What are you doing up there? Nào. Làm. I know. What? Nothing lucky about it. What? Làm. Làm sao? Làm sao? Let's just say I'm a quick learner. Bay Not khỏi đấy bad ngay. for a beginner. Không You tồi, give as good as you get. Thằng lính mới. Mày làm tốt đấy. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Haggard. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nghe vẻ thằng kia nó vẫn cay tôi lắm anh em ạ. Nhìn mặt là thế kia cơ mà. Học thuật ác ám thì phải theo. Nice work. Gryffindor à? Muốn học thuật ác ám thì phải theo thằng ấy, theo thằng Sebastian này gì. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Đúng rồi, đây là lần đầu tiên mà tôi đánh trận đấy còn gì. Một lần nữa có lẽ đây không phải là lần đầu cậu đánh đùa đâu nhỉ? Nghĩa là đánh cái vừa xong, đánh vừa xong cái đấy đấy. Chắc là cái dưới đấy. Tôi đã ấy đâu. Tôi đánh được mấy cái con lính linh tinh thì còn tính là duo không này? Chắc là không phải duo đâu. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be quiet if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know,
You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Intriguing là cái gì? Mưu đồ à? À, nó nghe nó tưởng tôi là có ý gì kiểu thăm dò nó sau khi đánh sau khi ấy, kiểu chắc là nó sợ tôi làm gì nó rồi. Nó chọn cái trên để. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Nó còn bảo tôi là đến cái thằng gì ở ngoài ấy, ở ngoài, ở gần đây, ở cái gì nếu mà chắc là nhiệm vụ phụ à? Nó nói cái gì để tự nhiên tôi quên bố mất rồi. Ôi, chúng ta lên được level 2 này. Có cái gì đây? Ghi à? À đâu? Có cái này lúc nào đấy? Ôi trời ơi, đeo vào thế này thì thành vệ Harry Potter rồi. Ôi trời, đầu đang đẹp vậy, tự nhiên dùng cái kia. Ôi trời, còn nóng đéo đâu, à lạnh đéo đâu mà đeo vào đấy mà. À, đây là đồng phục của nhà đấy. Ui, có nhiều thứ lắm anh em ạ. Con này cái hình ấy là của nó ở đâu ấy này? Con này là lưu là nó tự lưu à? Ở đây có save game đây. Rồi, không lưu vậy mất thì chết. Rồi, hôm nay chắc là chúng ta dừng ở đây thôi anh em ạ. Cũng 11:30 rồi. Tôi cũng đã học xong mấy cái phép cơ bản của đầu game rồi. Chúng ta đã học xong cái phép Axio với cả cái phép nhấc người lên. Xịn, rất là xịn sò. Rồi, vậy nên là chắc là dừng ở đây thôi anh em ạ. Để buổi sau chúng ta tiếp tục đi ấy. Chúng ta sẽ dừng ở đây để mai chúng ta còn đi học đi làm, cho anh em còn đi ngủ. Rồi, đến đây thôi. Thank you anh em đã theo dõi livestream hôm nay này. Hẹn gặp lại anh em vào ngày mai với con game kinh dị. Ở đâu? Mai chưa con gì nhỉ? Mai hình như là game kinh dị hay sao? Tôi nhớ không nhầm thì là kinh dị. Mai là thứ mai đã thứ 6 á. Ui, mai đã là thứ 6. Thế thì mai chúng ta sẽ đến với con kinh dị mang tên là The Beast Inside. Con đấy kinh lắm. Vậy nói chung là anh em đam mê kinh dị thì xem con đấy. Nhớ là mai nhớ đóng bìm để xem nhé. Rồi, đến đây thôi. Bye bye anh em. Chúc anh em ngủ ngon.